Annyeonghaseyo, em ở đây không phải là Uni Hàn Quốc nào đâu. Nhưng mà thực sự là sau 4 tháng ở Hàn Quốc thì đấy là duy nhất những gì mà mình có thể nói được bằng tiếng Hàn. Các bạn biết không, em ở Hàn ấy thì thực sự là yêu thích đất nước này vô cùng. Và nghĩ rằng là nếu mà các bạn có cơ hội ấy, thì nhất định phải đi Hàn Quốc. Từ tháng 1 cho đến tháng 4 năm sau ấy thì Hàn Quốc tổ chức Olympics và quyết định là miễn thị thực cho người dân Việt Nam. Và em nghĩ rằng là đây là cơ hội tuyệt vời, bởi vì là các bạn sẽ đỡ mất tiền để làm visa, đỡ mất thời gian và có thể đi Hàn Quốc rất là đơn giản. Thực ra thì cũng không đơn giản lắm đâu, nhưng mà nếu mà xem xong video clip này thì có thể là các bạn sẽ bớt được khá nhiều thời gian trong chuyện là planning đi Hàn Quốc. Chính vì vậy nên là ngày hôm nay mình sẽ làm một video clip tổng hợp lại những kinh nghiệm xương máu cũng như là những gì mà mình đã tìm hiểu được. Nếu các bạn muốn có một chuyến đi Hàn Quốc thật là thú vị và thật là hiệu quả, chúng mình cùng bắt đầu nhé! Nên chuẩn bị những gì đi Hàn Quốc? Đầu tiên thì chắc chắn là sẽ phải book vé máy bay rồi. Visa thì không còn là nỗi lo nữa, nhưng mà vé máy bay thì chúng ta nên book trước, càng sớm càng tốt. Và các bạn có thể book của Vietjet Air này, Vietnam Airlines hoặc là Korean Air. Mọi người thì thường phàn nàn rằng là Vietjet Air ấy thì dịch vụ không được tốt lắm, với cả hay bị delay rồi bay thì chậm. Em đi thì thấy là cũng ổn, nhưng mà thực sự nếu mà các bạn có thể book từ sớm á, thì Vietnam Airlines chỉ mắc hơn tầm 1 triệu thôi, mà em nghĩ là chất lượng thì chắc chắn là hơn hẳn rồi. Nếu mà đi 2 chiều khoảng tầm 8 triệu hoặc là 8,5 triệu cộng với cả hành lý nữa là các bạn đã có một chuyến đi ngon lành. Thứ hai đó là nếu mà các bạn muốn nhìn trông giống như là những cô nàng Hàn Quốc ấy thì hãy mặc váy ngắn càng tốt. Người Hàn Quốc rất thích váy ngắn, nhưng mà người Hàn Quốc thì không thích mặc đồ sexy hở ở bên trên một chút xíu nào. Nếu mà các bạn mặc những cái áo mà cổ khoét sâu như thế này này mà đi vào subway chắc chắn là ai cũng sẽ nhìn bạn nhìn chằm luôn ấy, đặc biệt là người già. Còn nếu mà bạn mà mặc những cái áo mà cổ thuyền mà trễ, thật là trễ vai ấy, thì chắc chắn sẽ có những anh chàng đến và hỏi thăm bạn rồi rủ bạn đi chơi, đi bar, đi night club. Nhưng mà nếu mà đấy là mục đích của bạn thì ok, xin lỗi em đi nhiều chuyện quá. Các bạn có thể mặc tùy như thế nào miễn mà đạt được mục đích của mình ha. Đối với cả phụ kiện thì các bạn có thể mang theo một số các loại nón và hoa tai, bởi vì là người Hàn Quốc thì cực kỳ thích hoa tai, và nón sẽ làm cho bộ trang phục của bạn có điểm nhấn hơn. Và nếu giả sử mà hôm đấy mà đầu hơi bết thì chắc chắn là nón sẽ cứu vớt hết cả bộ đồ của bạn luôn. Nên cài gì ở trong app? Nếu mà đi Hàn Quốc sẽ có khá là nhiều những app mà các bạn có thể tải. Và thực sự ở Hàn Quốc thì không phải là ai cũng nói được tiếng Anh, nên là tốt nhất là nên tải càng nhiều app càng tốt. App đầu tiên đó chính là Subway. Đây là bản đồ của tàu điện ngầm mà không cần internet. Thứ hai đó là Visit Korea hoặc là Korea Tours. Đây là hai app offline mà có thể cho bạn nhìn thấy bản đồ của tất cả những nơi luôn. Đối với cả em thì em vẫn dùng Google Maps, bởi vì là thực sự là app của Google thì rất là chính xác. Tuy nhiên thì nó là bằng tiếng Anh, và nếu mà bạn dùng app Google mà đưa cho người bản địa thì chắc là người ta sẽ không thể nhận ra được đâu. Thứ năm đó chính là Foursquare, đối với cả những nhà hàng mà các bạn muốn tìm kiếm. Thứ sáu đó là TripAdvisor, tất nhiên rồi, không thể thiếu đúng không nào. Và thứ bảy đó chính là KakaoTalk, nếu mà bạn muốn liên hệ với người Hàn Quốc, bởi vì từ già cho đến trẻ ở Hàn Quốc ai cũng sẽ sử dụng KakaoTalk giống như là Messenger ấy vậy. Tiếp theo đó là vấn đề liên quan đến Wi-Fi và 3G. Ở Hàn Quốc thì có một cái là tất cả những cái địa điểm công cộng thường thì các bạn có thể bắt được Wi-Fi một cách rất là dễ dàng. Ở các cửa hàng này, ví dụ như là hàng ăn này, rồi quán cà phê này, kể cả Starbucks ở Hàn Quốc ấy là Wi-Fi 24/24, tức là sẽ không có giới hạn về mặt thời gian, nên là cái này các bạn yên tâm. Tuy nhiên thì em nghĩ là các bạn vẫn nên là mua sim 3G, và có một số những sim ví dụ như là vừa là data mà vừa có thể là kết hợp gọi. Các bạn hoàn toàn có thể mua ở ngay sân bay, hoặc là ở Hàn Quốc thì rất là dễ, không giống như ở Nhật đâu. Các bạn có thể vào bất kỳ một cái cửa hàng nào của Ole hoặc là của KT hoặc là SKT á, để mua những sim này nhé. Tiếp theo đó là di chuyển ở Hàn Quốc thì sẽ như thế nào? Các bạn có thể đi bằng bus này, đi bằng tàu điện ngầm này, tất nhiên có thể đi bằng taxi, và cuối cùng đó là đi bộ. Đi bằng taxi ở Hàn Quốc thì thực ra cũng không mắc lắm đâu. Chỉ có một điều mà em lưu ý với các bạn ấy là khi mà đi ở Hàn Quốc thì toàn là những người lớn tuổi lái taxi thôi, và họ không hề biết tiếng Anh. Thậm chí nếu mà bạn đưa địa chỉ mà được phiên âm sang tiếng Anh đưa cho họ ấy, chứ chắc họ đã tìm được đấy là đâu cả, và rất là khó khăn trong chuyện là định hướng được nơi mà các bạn muốn đến. Vì vậy thường một mẹo của Emmy khi mà đi Hàn Quốc ấy, đó là các bạn hãy xem là địa chỉ mà bạn muốn đến gần với ga nào nhất,
và bạn hãy chỉ cho người ta tên của ga tàu điện ngầm thì người ta có thể là người lái xe taxi sẽ tìm được địa chỉ đấy và đưa bạn đến một cách chính xác hơn. Còn nếu mà các bạn di chuyển bằng phương tiện công cộng như là tàu điện ngầm hoặc là xe bus thì em khuyên là các bạn hãy mua những thẻ gọi là T-Money. Những thẻ này thì hoặc là thẻ Cashby cũng tương tự thôi. T-Money thì là một thẻ mà dạng như là top up là các bạn sẽ nạp tiền vào một cái thẻ và chúng ta có thể sử dụng hầu như là trên tất cả các tuyến đường của tàu điện ngầm hoặc là xe bus. Các bạn có thể mua một cách rất là dễ dàng ở những cửa hàng tiện lợi. Và có một cái điểm nữa, ngoài chuyện là các bạn tiết kiệm được thời gian so với cả việc phải mua từng cái vé lẻ khi mà đi tàu điện ngầm thì nếu mà các bạn sử dụng T-Money thường là các bạn sẽ được giảm giá, đâu đó em nhớ là khoảng 10% so với cả giá của những chuyến đi nếu sử dụng single ticket. Mục đo đùng thứ hai đó là đến Hàn Quốc thì ăn gì. Em sẽ nói về chuyện ăn trước khi mà đi nhé. Bởi vì ở Hàn Quốc em thấy có khá nhiều món ngon mà chúng ta có thể thưởng thức đấy. Ví dụ như là ngoài kimchi hoặc là kimbap đã quá nổi tiếng với cả người Việt Nam thì các bạn có thể tham khảo những món sau này: gà hầm sâm, thịt nướng BBQ, rồi bạch tuộc. Tất cả các món là bạch tuộc. Hàn Quốc là thiên đường của bạch tuộc nên là các bạn hãy thử tất cả các món liên quan đến bạch tuộc nhé. Thậm chí là các bạn có thể là thử những món mì ấy mà có những con bạch tuộc bé tí xíu bằng một đốt ngón tay như thế này, cực kỳ ngon. Ngoài ra thì phải kể đến món là canh xương bò hầm. Phải nói rằng là thịt bò Hàn Quốc cũng khá là ngon, và canh xương bò hầm thì không hề bị mỡ một tí xíu nào, em ăn thấy rất là thích. Còn nếu mà ăn món vỉa hè thì các bạn phải thử những món như là tteokbokki, đó là bánh gạo cay ấy, rồi chả cá chiên và bánh mì trứng Hàn Quốc. À quên, còn một món này chắc chắn các bạn phải thử, đó là nếu mà các bạn đi ở phố ẩm thực food street ở Miêng Đông á, thì em phát hiện ra là có một hàng có món gọi là món mì trộn, mì trộn khô á, ngon cực kỳ, và em sẽ post cái hình ở trên này để các bạn nhớ là tìm đúng cái ông chủ này mà ăn nhé. Mục lớn tiếp theo đây đó chính là đi đâu. Thì đầu tiên ấy, chắc chắn là một chỗ mà các bạn phải đến mùa nào cũng phải đến, đó chính là cái Cúc Cung, Gyeongbokgung. Và chúng ta sẽ làm gì ở đây? Chúng ta chụp hình. Nói chung là chúng ta đến đấy tự sướng thôi. Mà cái hay ấy là các bạn có thể mặc đồ hanbok và có rất là nhiều những dịch vụ mua hanbok, thuê hanbok ở bên ngoài. Nếu mà nữ thì một bộ đồ của bạn có thể dao động là giá từ 15.000 won cho đến 20.000 won, tức là khoảng tầm 300 cho đến 400.000 Việt Nam, thuê trong vòng 2 tiếng đồng hồ. Và chúng ta sẽ đi dạo ở trong hoàng cung và chụp hình giống như là các hoàng tử công chúa, các hoàng hậu, thái hậu gì đó ở trong đó. Và các bạn nhớ nhé, nếu mà các bạn thuê đồ ở bên ngoài thì các bạn sẽ không cần phải mua vé để vào trong cảnh Cúc Cung nữa. Thực ra thì ở trong cảnh Cúc Cung thì em thấy rằng là cũng khá là đẹp. Ở mặt đằng trước ấy thì đó là cung điện, mặt đằng sau thì các bạn sẽ thấy là có một vườn như là vườn Thượng Uyển. Nếu mà ai thích những cảnh thức thiên nhiên ấy, thì các bạn có thể chụp ở đó. Và còn một chỗ nữa mà cũng ngay gần cảnh Cúc Cung ấy mà các bạn cũng có thể đi, đó chính là Secret Garden. Thì chỗ này là các bạn sẽ phải mua vé riêng, phải xếp hàng không lâu lắm đâu, nhưng mà cũng xếp hàng hơi dài. Và đi vào bên trong thì cảnh tượng cực kỳ đẹp, đặc biệt là đi vào mùa thu. Còn mùa xuân thì chắc chắn là cũng sẽ đẹp rồi. Cái chỗ thứ hai mà chắc chắn các bạn không nên đi đó chính là N Tower, hay là mọi người hay còn gọi là tháp Nam San ấy, cái tháp mà có nhiều móc khóa tình yêu. Thực ra nếu mà các bạn ở tầm tuổi 18-30 mà còn thơ mộng tin ấy, thì em nghĩ rằng là những chỗ đấy các bạn đi couple với nhau thì cũng sẽ thấy rất là lãng mạn. Còn đối với cả em thì em hơi thất vọng một chút xíu, bởi vì là lên đấy không có gì cả ngoài chuyện là nhìn các đôi và một rừng khóa tình yêu. Nhưng mà trong một cái không gian nó hơi nhỏ chứ nó cũng không được đẹp như là ở Ý hay là ở Pháp gì đó đâu. Điểm đến thứ ba mà các bạn nên đi đó chính là công viên Yeouido. Xin lỗi, em không dám chắc là các bạn hình dung được là em đang nói đến chỗ nào, nên là sẽ để subtitle để các bạn có thể search và tìm đúng cái chỗ đó. Tại sao nên đi? Bởi vì là ở đây là một nơi mà công viên có rất là nhiều hoa anh đào, nói chung là hoa anh đào Nhật Bản ấy. Và các bạn đi vào mùa xuân thì chắc chắn là có thể có những lễ hội hoa anh đào rất là đẹp. Các bạn thích ngắm thiên nhiên ở hoa thì các bạn có thể đi một chỗ khác, đó là công viên bầu trời Noie. Thôi nói chung nhìn subtitle ấy, chỗ này thì có một cánh đồng lau rất tận, chụp hình ảo, sống ảo rất là đẹp. Tất nhiên nếu mà nói về những khung cảnh của thiên nhiên ấy, thì không thể nào mà không nói đến Jeju rồi. Nếu mà từ Seoul mà đi Jeju thì mất khoảng tầm 1 tiếng bay thôi, ở sân bay Gimpo chứ không phải là
sân bay Incheon. Nếu mà các bạn có điều kiện ý, thì chúng ta nên đi Jeju vào mùa xuân. Đấy là một mùa mà rất là đẹp bởi vì là trăm hoa đua sắc, và các bạn có thể chụp hình như là những oppa, uni, rồi những ngôi sao K-pop mà rất là lung linh huyền ảo. Còn ở Jeju thì em nghĩ là có một chỗ mà các bạn cũng nên đi tham quan, đó là Love Museum. Thôi thì Google thì sẽ biết nó là cái gì. Thực ra thì nó không đồ sộ, nó không hoành tráng như là ở Mỹ đâu, nhưng mà cũng có khá là nhiều thứ tư thế hay ho. Còn nếu mà các bạn không thích sự nhộn nhịp ý, thì các bạn có thể tham quan Busan. Thực ra đối với cả nhiều người Hàn Quốc thì Jeju giống như là một chỗ phải đến, còn Busan là một chỗ nên đến, kiểu nice try với cả must try ấy. Nhưng mà cái đấy thì còn tùy vào gu của mỗi người, đúng không nào? Ví dụ như là nếu mà bạn thích một cái gì đấy mà nó hơi cổ kính một chút xíu, hơi yên tĩnh một chút xíu, giống như không thích đi Tokyo mà thích đi Kyoto hoặc Osaka vậy á, thì các bạn có thể là đến Busan. Ở đây thì các bạn có thể là thăm làng chài, rồi biển, rồi ăn hải sản. Nói chung là em thì chưa đến Busan, nhưng mà đấy cũng là một chỗ mà nếu có thời gian thì chúng ta nên tham quan. Từ Seoul mà đi Busan thì các bạn có thể đi tàu khoảng 4-5 tiếng thì sẽ đến nơi. Có một chỗ khác mà không khí thiên nhiên cũng rất là tuyệt đẹp, nhưng mà thường cái mùa đẹp nhất đấy là hồi tháng 10 với tháng 11 bây giờ này, chứ không phải là tháng 1 hoặc là tháng 2 năm sau. Đó chính là núi Seoksan. Nó thì nằm ở phía đông bắc Check so với cả Seoul, và bạn đi bus khoảng 2 tiếng liên tục thì sẽ đến nơi. Ở đây thì có giống như là được ví như là cảnh tượng như là trong tranh vẽ vậy ấy, vào những mùa mà thay lá. Nhưng mà đến vào mùa xuân ấy thì cũng không phải là quá đặc sắc. Đây là một trong những ngọn núi mà cao nhất ở Hàn Quốc, một trong những ngọn núi mà cao nhất ở Hàn Quốc. Và các bạn có thể thường một hoạt động mà người Hàn Quốc rất là thích làm vào cuối tuần, đó chính là đi leo núi, hiking. Và nếu mà các bạn muốn thử thách bản thân mình thì có thể là nên mang theo một bộ đồ thể thao, thế xong rồi một đôi giày thể thao, và chúng ta có thể đi leo núi vào cuối tuần. Còn quay trở lại với Seoul một chút xíu thì đâu là một chỗ mà chắc chắn phải đến. Thì các bạn đã từng nghe nói đến con phố rất là nổi tiếng, đó chính là Garosuki. Thì nhà của Emmy thì gần đó. Ở đó thì có một đặc điểm, đó là một con phố rất là đẹp, trồng một loại cây với những chiếc lá hình rất là xinh xắn. Vào mùa này, mùa thay lá thì cả một con phố là vàng rực. Và nếu mà các bạn muốn chụp street style thì đây chắc chắn là một chỗ mà các bạn nên ghé qua. Không phải là chỉ là vì lá đẹp đâu, mà các bạn sẽ bắt gặp ở đây ví dụ như là một cửa hàng skin food được trang hoàng vàng rực cả một góc đường, thì xong rồi có thêm một cái xe buýt màu vàng ở bên cạnh nữa, hoặc là sẽ có những quán cà phê mà hồng rực rỡ như kiểu rất là ngọt ngào để chúng ta có thể tự sướng bất kỳ lúc nào. Chưa hết, còn nếu mà các bạn quan tâm đến chuyện vui chơi thì chắc chắn là có 2 chỗ mà các bạn không thể bỏ qua. Một đó là Hongdae. Hongdae đấy là khu gần trường đại học, thì các bạn tưởng tượng là lúc nào cũng rất là sầm uất nhộn nhịp, một không gian rất là vui tươi, trẻ trung nhí nhảnh, bắt gặp toàn những bạn học sinh sinh viên ấy, nên là dễ thương lắm. Đến đấy rồi ca nhạc sống, các bạn sẽ bắt gặp là rất nhiều những band nhá, ở trên đường người họ sẽ biểu diễn nhảy này, hát này, chơi đàn này. Đúng là một không khí mà rất là sinh viên nhưng cũng vô cùng chuyên nghiệp. Nói chung ấy là Hongdae là một chỗ không thể bỏ qua. Nhưng mà thường thì Hongdae sẽ chỉ mở đến khoảng tầm là 12 giờ thôi. Sau đó thì các bạn sẽ thấy là sẽ không còn nhiều hàng quán hoặc là các hoạt động nữa. Còn nếu mà các bạn muốn mà đi sau đó hơn nữa thì hãy đi đến khu nighttime được gọi là Itaewon. Thì khu này là một khu mà toàn bar, pub, và muốn biết là người Hàn Quốc chơi như thế nào và ăn mặc sexy ra làm sao thì đây là lúc mà đến đó. Shopping ở đâu? Thực ra thì ở Hàn Quốc bạn có thể shopping mọi nơi mọi chỗ, nhưng mà em nghĩ chắc là khoanh vùng lại một chút xíu ha. Nói về 2 khu lớn mà đã rất là nổi tiếng, đó là Myeongdong và thứ hai đó là Dongdaemun. Dongdaemun là một phố có thể nói rằng là overnight shopping dành cho thời trang. Đây là một khu mà có rất là nhiều shopping mall, rất nhiều từ rất là hàng trung cấp này cho đến là hàng cực kỳ cao cấp giá rất là mắc tiền, các bạn cũng có thể tìm được ở Dongdaemun. Và các bạn có thể shopping cho đến tận 3-4 giờ sáng là chuyện bình thường. Khu này lúc nào cũng sầm uất. Cái hay ấy là đối diện cái khu mà shopping ở Dongdaemun đó chính là một cái khu giống như là gallery và museum với những trưng bày rất là nghệ thuật, tượng rất là nghệ thuật. Đó chính là nơi mà thường tổ chức Seoul Fashion Week thì rất là nổi tiếng. Dạo này nhiều ca sĩ với các diễn viên và người nổi tiếng ở Việt Nam tham dự phết. Còn đến với cả Myeongdong thì đây đúng là nơi shopping tuyệt vời, đặc biệt là đối với cả mỹ phẩm. Các bạn có thể tìm được tất cả những thương hiệu mỹ phẩm Hàn Quốc ở con phố Food Street Myeongdong.
Em nghĩ rằng là chỉ sợ rằng là các bạn đi lạc thôi, chứ còn chưa bao giờ mà em có thể đi hết được tất cả những cửa hàng ở miền Đông cả. Và đến đây thì có hai chỗ mà em rất là thích. Đầu tiên đó là một cửa hàng tên là Mask, All Mask Story, tức là tất cả các loại mặt nạ trên đời là ở trong đấy đều có hết, nhưng mà là bán xỉ nha các bạn, không có bán lẻ, là bán số lượng từ 10 piece, 5 piece, 10 piece trở lên á. Và có những loại mặt nạ rất là tốt. Ngoài ra thì em thích một cái cửa hàng gọi là ASC của ASC Playzone, thương hiệu mà AHC thì cũng khá là nổi, nhưng mà ở thị trường Trung Quốc nhiều là hơn là ở Hàn Quốc, và rất là tập trung vào chuyện dưỡng ẩm. Em rất là thích cửa hàng AHC Playzone. Nơi cuối cùng mà chắc chắn các bạn sẽ phải ghé qua đó là chuỗi cửa hàng Olive Young và Loop. Olive Young là của CJ và Loop là của Lotte, hai tập đoàn lớn lúc nào cũng như là cặp đôi với nhau ấy. Trên mọi con phố các bạn sẽ thấy Olive Young thì sẽ thấy Loop ở bên cạnh. Olive Young giống như Sasa, Loop giống như là Sephora vậy đó. Và vào đó thì các bạn có thể mua rất nhiều các loại mỹ phẩm khác nhau, và thậm chí là nếu mà các bạn muốn mua những mỹ phẩm mà giá rẻ ấy, những loại mặt nạ mà chưa đến 20.000 thì chắc chắn là các bạn có thể tìm được Olive Young và Loop. Hơi bị nhiều thông tin đúng không? Thông tin cuối cùng mà em cũng hay được các bạn hỏi đó là nên đi quán cà phê nào rồi chụp hình tự sướng ở đâu ấy. Thì em thấy là thực sự ở đất nước Hàn Quốc đấy thì các bạn có thể chụp hình ở mọi chỗ mọi nơi, ở đâu cũng đẹp hết đó, miễn là các bạn có một cái máy camera xịn một tí xíu, hoặc là nếu không thì đầu tư iPhone X chẳng hạn. Và không thì các bạn chỉ cần là có một phần mềm chỉnh hình thật là đẹp và một người chụp hình thật là có tâm, vậy là mọi bức hình của bạn đều trở nên rất là lung linh rồi. Còn nếu mà các bạn có bất kỳ một câu hỏi nào về Hàn Quốc cũng như là những kinh nghiệm đi Hàn Quốc thì hãy nhớ comment ở phía dưới nhé. Em sẵn lòng để chia sẻ thêm với cả các bạn. Clip này nói hơi nhiều nên là hy vọng là các bạn vẫn còn theo dõi em đến cuối clip. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Và nếu mà các bạn có một chủ đề nào ngoài skincare mà những em với Happy Skin chia sẻ thì nhớ comment phía dưới luôn nhá. Bye bye các bạn. Cũng là Annyeonghaseyo luôn và 감사합니다. Và nhớ là hãy subscribe YouTube channel của Happy Skin nhé.